Hi, welcome back to the at-home retreat. Xin chào mừng các bạn quay trở lại với khóa tu tại gia. Sometimes I call it online retreat, sometimes I call it at-home retreat. At-home retreat sounds more friendly, right? Đôi khi tôi gọi nó là khóa tu trực tuyến, đôi khi tôi gọi nó là khóa tu tại gia. Khóa tu tại gia nghe thân thiện hơn đúng không? And the picture we have here is somebody shooting an arrow. Bức hình chúng ta có ở đây là ai đó đang bắn một mũi tên. And the name of today's class is called Arrows and Factories. Và tên gọi của lớp học ngày hôm nay là những mũi tên và những nhà máy. And I want to teach you an important Tibetan word before we start. Tôi muốn dạy các bạn một từ tiếng Tây Tạng quan trọng trước khi chúng ta bắt đầu. Called Penjekile. Được gọi là Penjekile. Pen means to shoot an arrow or to throw a spear. Pen có nghĩa là bắn một mũi tên hoặc phi một ngọn giáo. And oftentimes in books about karma, you hear about a thing, Stanley knows about it, called Penjekile. Trong những cuốn sách về nghiệp, các bạn thường nghe về một điều, Stanley biết điều này, nó được gọi là Penjekile. And this is the karma that you do now, which is going to throw your next life. It's going to decide what is your next life. Và đây là nghiệp mà các bạn làm bây giờ sẽ ném vào kiếp sau của bạn. Nó sẽ quyết định kiếp sau của các bạn là gì. So like if you're a very good person in this life, Vậy nên nếu các bạn là một người rất tốt trong kiếp này, you will make karma which will shoot you into the future life as a human again. Các bạn sẽ tạo ra nghiệp mà sẽ ném các bạn vào kiếp sau làm người một lần nữa. And then usually they say there's two karmas called Penjekile, which is the throwing karma. Và họ thường nói rằng có hai nghiệp được gọi là Penjekile, đó là nghiệp tạo ra sự tái sinh. And then there's Dzogchen, which means finishing karma. Và sau đó có Dzogchen, nghĩa là nghiệp hoàn thiện. And they always compare it in the ancient books to a master painter and his student painters. Và họ luôn luôn so sánh nó trong những cuốn sách cổ với một người họa sĩ bậc thầy và những học trò của ông ấy. So the master painter will take, in the old days, they will take a piece of charcoal and they will sketch like if you're painting a person, they will sketch all the person. Vậy nên người họa sĩ bậc thầy ngày xưa sẽ lấy một mẩu than và họ sẽ phác họa. Giống như nếu các bạn vẽ một người, họ sẽ phác họa toàn bộ người đó. So that's like throwing karma, like it decided you will be a human being. Vì vậy, nó giống như nghiệp tạo ra sự tái sinh. Nó đã quyết định các bạn sẽ là một con người. But what's the details of your new life? Nhưng những chi tiết của kiếp sống mới của bạn là gì? Will you be rich? Will you be poor? Các bạn sẽ giàu hay nghèo? Will you be tall? Will you be short? Các bạn sẽ cao hay thấp? Will you be a woman? Will you be a man? Các bạn sẽ là nam hay nữ? Then in the metaphor, the student painters, the master says, paint this part blue, paint this part yellow, paint this part green. Thì ở trong phép ẩn dụ này, những sinh viên học vẽ, người thầy nói rằng vẽ phần này màu xanh da trời, vẽ phần này màu vàng, vẽ phần này màu xanh lá cây. And in Tibetan, that's called Dzogchen. Trong tiếng Tây Tạng, điều đó được gọi là Dzogchen. So that's the karma which fills in the details of your life, which is thrown by the throwing karma. Vì vậy, đó là nghiệp mà sẽ làm đầy các chi tiết của cuộc đời các bạn, mà được tích lũy bởi nghiệp tạo ra sự tái sinh. Now, the reason I mentioned those two is that I think I've discussed them before in this Lamrim series. Bây giờ lý do mà tôi đề cập đến hai điều đó là tôi nghĩ rằng tôi đã thảo luận về chúng trong bài giảng Lam Rim trước đây, trong chuỗi bài giảng Lam Rim này. But so far this series took 10 years, okay? Nhưng cho đến nay chuỗi bài giảng này đã kéo dài 10 năm. And to be honest, I don't remember what I taught you and what I didn't teach you. Và thành thật mà nói, tôi không nhớ tôi đã dạy và không dạy các bạn những điều gì. But what I want to say today is this is not the throwing karma that I taught you before. Nhưng điều tôi muốn nói hôm nay là đây không phải là nghiệp tạo ra sự tái sinh mà tôi đã dạy các bạn trước đây. Before, the throwing karma and the details karma were called Penjekile and Dzogchen.
Trước đó, nghiệp tạo ra sự tái sinh và nghiệp chi tiết được gọi là Penjekile và Dzogzekile. Yeah, and now we have a slightly different word, which is Penjekile and Dupchekile. Bây giờ chúng ta có một từ hơi khác là Penjekile và Dzogzekile. The first kind of karma is the same. You can think of a spear or an arrow. Loại nghiệp đầu tiên là như nhau, các bạn có thể nghĩ về một ngọn giáo hoặc một mũi tên. But the Dupchekile, I don't want you to think of student painters. Nhưng Dzogzekile, tôi không muốn các bạn nghĩ về các sinh viên học vẽ. I want you to think of a Tôi factory. muốn các bạn nghĩ về một nhà máy. They do a lot of things, and then a car comes out of the factory. Họ làm rất nhiều thứ và sau đó một chiếc xe hơi được xuất xưởng. Okay, let's read the text, and then you'll be more comfortable. Được rồi, hãy đọc văn bản và sau đó các bạn sẽ thấy thoải mái hơn. So you really have to get familiar with these 12 links of the dependence. Vì thế các bạn thực sự phải làm quen với 12 nhân duyên này. Ngusung means you should be able, if I say what's link number 3, what's link number 5, you should be able to say immediately what they Nhúc are. sung có nghĩa là nếu tôi nói nhân duyên số 3 là gì, nhân duyên số 5 là gì, các bạn phải có thể ngay lập tức nói ra chúng là gì. My teacher made us memorize it over and over. Thầy của tôi đã giúp chúng tôi ghi nhớ chúng lặp đi lặp lại. Tabo maripa, yipa duchegile, sumban namshi, shipa mingsu, trupa repa. Sorry, ngapa keche, trupa repa, dumba tsoa, gepa sepa, gupa lamba, chupa, sipa, chuchipa kewa, chuniba gashi. You know, we had to say it over and over again. Các bạn biết đấy, chúng ta phải nói đi nói lại về nó. Then he will say, what's that one, what's that Sau one? đó thầy sẽ nói nhân duyên đó là gì, nhân duyên đó là So gì. I hope you guys will do that. Vì vậy tôi hy vọng bạn sẽ làm điều đó. Now, after you know all the 12 links, like individual friends, Bây giờ sau khi các bạn biết tất cả 12 nhân duyên như những người bạn cá nhân, or individual enemies actually, hoặc những kẻ thù cá nhân thực sự, Yenlak Shir Duluk Shega, you should be familiar with how these are grouped into groups. các bạn nên làm quen với cách mà chúng được nhóm lại thành các nhóm. And there are 4 groups. Và có 4 nhóm. Now, if you're studying the Tibetan and you're following the Tibetan, Bây giờ nếu các bạn đang nghiên cứu tiếng Tây Tạng và các bạn đang theo dõi phần tiếng Tây Tạng, I want to say, unfortunately, tôi muốn nói thật không may là the word in Tibetan, Yenlak, and the word in Sanskrit, Anga, từ trong tiếng Tây Tạng Yalla và từ trong tiếng Phạn Anga, they are the same word for the links and the same word for the groups. chúng là cùng một từ cho các nhân duyên và cùng một từ cho các nhóm. So I'm going to use Tôi different. sẽ sử dụng các từ khác nhau. So you don't get Vì vậy các confused. bạn sẽ không bị nhầm lẫn. So there are 4 groups of links. Có 4 nhóm nhân duyên. First one is called Penjeki Yenla. Nhóm đầu tiên được gọi là Penjeki Sakla. That's the shooting group. Đó là nhóm bắn cung. Second is Drupjeki Nhóm Yenla. thứ hai là Dzogzeki Zale. That's the factory group. Đó là nhóm nhà máy. Pangbe Jebu Yenlak means what was shot. Like you can say the arrow. Pangpei Teprei Sala có nghĩa là những gì đã được bắn, các bạn có thể nói là mũi tên. So group 1 is kind of like the archer. Nhóm 1 giống như người bắn cung. And group 3 is kind of like the arrow. Và nhóm 3 giống như mũi tên. Group 2 is like the factory. Nhóm 2 giống như nhà máy. Group 4, Ngumba Dupe Debu Yenlak Te, is kind of like what the factory puts out. Nhóm 4 thì giống như những gì nhà máy sản xuất ra. So there we have 4 groups. Vì vậy chúng ta có 4 nhóm. Arrow shooter, Người bắn cung, car producing factory, nhà máy sản xuất xe hơi, the arrow which you shoot, mũi tên mà các bạn bắn, and the car which comes out of the factory. và chiếc xe hơi được xuất xưởng. Okay, te amaripa ni saban depa po tabudang te kune lame ducheki leni saban tabudang.
Now, if we're going to talk about it in terms of gardening, Bây giờ nếu chúng ta sẽ nói về nó theo khía cạnh làm vườn, then the first thing, thì điều đầu tiên, misunderstanding, sự hiểu sai, is like the gardener who puts the seed in the ground. giống như người làm vườn đặt hạt giống xuống đất. And the actions you take because you have misunderstanding, Và những hành động của các bạn làm bởi vì các bạn có sự hiểu sai, karma, nghiệp, those are like the seed that's planted by the gardener. những điều đó tương tự như hạt giống được gieo trồng bởi người làm vườn. Okay. Now, the earth where you put the seed Bây giờ thì đất nơi các bạn đặt hạt giống is the first half of link number 3, which is awareness. là nửa đầu của nhân duyên thứ 3, đó chính là sự nhận thức. So when you say to your husband, I'm not stupid, you're stupid, which is link number 2. Vì vậy khi các bạn nói với chồng các bạn, em không ngốc, anh mới ngốc, đó là nhân duyên thứ 2. Because you thought to yourself, I didn't do Bởi anything. vì các bạn đã tự nghĩ tôi đã không làm gì cả. Which is link number Đó chính là nhân duyên thứ nhất. 1. I'm not offering him money Tôi sẽ today. không cho anh tiền hôm I nay. lost all my money Tôi đã yesterday. mất toàn bộ tiền của mình hôm qua. Then what's link number 3? Kế đó, nhân duyên thứ 3 là gì? Is the mind of the wife in the kitchen at the time that she says, I'm not stupid, you're stupid, and she hears her own words, and those words are imprinted on her mind. Đó là tâm trí của người vợ trong nhà bếp tại thời điểm mà cô ấy nói, em không ngốc, anh mới ngốc, và cô ấy nghe những lời nói của chính cô ấy, và những lời nói đó bị in sâu vào trong tâm thức của cô ấy. We call that link number 3, Chúng ta gọi đó là nhân duyên thứ 3, your mind, tâm thức của các bạn, at the moment of planting. tại khoảnh khắc gieo trồng. Now, the second half of link number 3 is going to be Bây giờ nửa thứ 2 của nhân duyên thứ 3, the mind after the seed, as the seed opens and goes into the mom's womb. sẽ là tâm thức lúc hạt giống nở và đi vào trong tử cung của người mẹ. So let's consider these links. Number 1, which is misunderstanding your husband. Vậy thì hãy xem xét những nhân duyên này. Nhân duyên thứ nhất đó là sự hiểu sai người chồng của các bạn. And then link number 2, which is doing some Và karma. rồi tới nhân duyên thứ 2 đó là đang tạo ra vài nghiệp. And then we can throw in the first half of consciousness. Và sau đó chúng ta có thể ném vào phần nửa đầu của ý thức. Those 2.5 links. 2 và 1 nửa nhân duyên đó. Okay, the Chedan Sum in Tibetan, it means if you added another half, you would get 3. You see? So that's the Trong Tibetan tiếng way Tây to say Tạng nó 2.5. có nghĩa là nếu các bạn thêm vào một nửa khác thì các bạn sẽ có 3. Các bạn thấy đấy, vì vậy nói theo tiếng Tây Tạng đó là 2,5. These are the archer. Đây là những người bắn cung. Okay, these 2.5 links are the one who shoots the arrow. 2 nhân duyên rưỡi này là người bắn ra mũi tên. And I put an image here of I drew I think it's a blue cloud around the shooting links. Và tôi đặt một tấm hình ở đây và tôi vẽ. Tôi nghĩ nó là một đám mây xanh xung quanh những nhân duyên bắn đi. Now we'll go back to the text. Bây giờ chúng ta sẽ quay lại với văn bản. Sabin la che le che sheki kyangba. Now you take that seed, sabin. Bây giờ các bạn lấy hạt giống đó, sapan, and you put on it chu, which is và water, các bạn tưới lên nó, chu là nước, and lu, which is fertilizer. và lu là phân bón. And then trusha means you make it kind of wet and warm. Và sau đó trusha có nghĩa là các bạn giữ cho nó có độ ẩm và ấm áp. Kyangba is an ancient word that means what a mom does to their kid when they feed them and they take care of them. So Kyangba means these extra things, water, fertilizer, sunlight, they are supporting the seed. They are feeding the Khang seed. phải là một từ cổ có nghĩa là điều mà một người mẹ làm với con của họ khi họ cho chúng ăn và họ chăm sóc chúng. Vì vậy khang phải có nghĩa là những thứ thêm vào này, nước, phân bón, ánh sáng mặt trời, chúng đang nuôi dưỡng cho hạt giống. So which of the links are like the water and the fertilizer and the sunlight? You know it's 8 and 9. They make the karmic seed ready to give a baby.
Chúng khiến hạt giống nghiệp sẵn sàng để cho ra đời một em bé. In terms of the death process, Nói trên phương diện quá trình chết, we can speak more specifically of the one seed which is going to be activated to shoot your next life. chúng ta có thể nói cụ thể hơn về một hạt giống mà sẽ được kích hoạt để bắn vào kiếp sau của các bạn. And we talked about being very careful to make the hospital room comfortable and speak quietly and remind people of their good deeds. Và chúng ta đã nói về việc rất cẩn thận để làm cho căn phòng bệnh viện trở nên thoải mái và nói khẽ và nhắc mọi người về những việc làm tốt của họ. So you can explain link 8 and link 9 in general terms of your whole life. You should do coffee meditation or you should regret the bad things you did. Vậy thì các bạn có thể giải thích nhân duyên 8 và nhân duyên 9 nói chung của cả cuộc đời các bạn. Các bạn nên thực hiện thiền cà phê hoặc các bạn nên ân hận về những việc xấu bạn đã làm. Or you can think of 8 and 9 more specifically as the last moment of your general awareness of this lifetime before your mind shifts to like an animal mind. Hoặc các bạn có thể nghĩ về nhân duyên 8 và 9 cụ thể hơn như là khoảnh khắc cuối cùng của nhận thức chung của bạn trong kiếp sống này, trước khi tâm thức của bạn chuyển sang giống như tâm thức động vật. When I say at the last moment of your life, your general awareness of this world shifts to an animal state of mind, I don't mean you become an animal or you have an animal's mind. I don't mean that. Khi tôi nói tại khoảnh khắc cuối cùng của cuộc đời các bạn, nhận thức chung của các bạn về thế giới này chuyển sang trạng thái tâm thức động vật, tôi không có ý là các bạn trở thành một con vật, các bạn có cơ thể của một con vật, tôi không có ý như thế nhé. I mean your mind dies. Ý tôi là tâm trí các bạn chết. 99% of your mind dies. 99% tâm trí của bạn chết. And all that's left is we call nyuksem. Và tất cả những gì còn lại chúng ta gọi nó là nhúc That xem. means like primeval mind, the mind which you've had for billions of lifetimes. Điều đó có nghĩa là giống như tâm thức nguyên thủy, tâm thức mà các bạn đã có trong hàng tỷ kiếp sống. And by the way, that's why it's very difficult to remember what happened in your past life. Và nhân tiện đây, đó là tại sao rất khó để nhớ điều gì đã xảy ra trong kiếp trước của các bạn. You can say 99% of your mind died during that last minute of awareness. Các bạn có thể nói 99% tâm trí của các bạn đã chết trong suốt khoảnh khắc cuối cùng của nhận thức. So that seed in the garden gets its water and its fertilizer. Vậy thì hạt giống đó trong khu vườn nó được tưới nước và bón phân. By link 10, the seed gets very fat. Ngay nhân duyên số 10, hạt giống trở nên rất to. Yangsi chime gewe pumbo penge suchepa, and it makes it certain that seed is going to throw a new life. Và điều này làm cho nó chắc chắn rằng hạt giống đó sẽ được ném qua một kiếp sống mới. So therefore, link 8, 9, and 10. Vì lẽ đó, nhân duyên 8, 9 và 10. These are, I like to call them factory links. Tôi thích gọi chúng là những nhân duyên nhà máy. They are producing your new body and your new mind. Chúng đang tạo ra cơ thể và tâm thức mới của các bạn. By link 10, the new body and mind are almost ready for shipping. Ngay nhân duyên 10, một cơ thể và tâm thức mới gần như sẵn sàng để vận chuyển đi. So again, I showed an image here of link 8, 9, and 10. And by the way, the links are equal to the old clocks in like 1, 2, 3, 4, 5. So 8, 9, and 10 are going to be where 8, 9, and 10 o'clock Vì vậy, are. một lần nữa tôi đã đưa ra một hình ảnh ở đây của nhân duyên 8, 9 và 10. Và nhân tiện đây, những nhân duyên giống với những chiếc đồng hồ cũ giống như 1, 2, 3, 4, 5. Vì thế, 8, 9 và 10 cũng sẽ là nơi mà đồng hồ chỉ 8, 9 và 10 giờ.
So we finished the shooting Vậy links. là chúng ta đã hoàn tất những nhân duyên bắn đi rồi. And we finished the factory, which is getting your new body and mind ready. Và chúng ta đã hoàn tất phần nhà máy mà đem đến cho các bạn cơ thể và tâm thức mới sẵn sàng. Now let's go back to the text. Bây giờ hãy quay lại với văn bản. So let's go to the moment that the seed splits open and the sprout comes out. Vì vậy, hãy đi đến khoảnh khắc mà hạt giống nở ra và nảy mầm. This is like the production that comes out of the factory. Cái này giống như sản phẩm được xuất xưởng. And that's link number 11. Và đó là nhân duyên số 11. Which is your rebirth. Đó chính là sự tái sinh của các bạn. Now there's gonna be another production link, but we'll come to it later. Bây giờ sẽ còn một nhân duyên sản phẩm khác, nhưng chúng ta sẽ đến phần đó sau. So if the factory is the seed already wet and fertilized, nếu nhà máy là hạt giống đã ẩm ướt và được bón phân sẵn, then the production coming out of the factory, the first part of that production is your rebirth. Thì sản phẩm được xuất xưởng, phần đầu tiên của sản phẩm đó là sự tái sinh của các bạn. And in the image here you see link number 11 and I've added 12. Và trong hình ảnh ở đây các bạn nhìn thấy nhân duyên 11 và tôi đã thêm vào nhân duyên 12. Because that's going to be another production, but it's going to, in the text it's coming a little bit later. Bởi vì đó sẽ là một sản phẩm khác, nhưng trong văn bản nó sẽ nói đến muộn hơn một chút. So what's the arrow that gets shot? Vậy thì mũi tên đã bắn vào cái gì? Who's the shooter? Do you remember? Ai là người bắn tên? Các bạn có nhớ không? I misunderstood my husband. Đó là tôi đã hiểu sai chồng của tôi. Then I yelled at my Tiếp husband. đó tôi đã la mắng chồng tôi. Then the first half of link number 3 in my mind is where the seed is planted. Sau đó nửa đầu tiên của nhân duyên số 3, tâm thức của tôi nơi mà hạt giống được gieo trồng. Now what's the arrow that gets shot? Vậy bây giờ mũi tên bắn vào là cái gì? He listed here. Ngài ấy đã liệt kê ra ở đây. The second half of your third link. Nửa thứ hai của nhân duyên thứ 3 của các bạn. Which is the mind entering the Đó womb. chính là tâm thức đi vào bên trong tử cung. Then the two guys in the boat, your mind and your body inside your mother's womb. Sau đó, hai người trên thuyền, tâm thức và cơ thể của các bạn trong tử cung của mẹ các bạn. And then your sense organs. Và sau đó là các giác quan của các bạn. Then the contact of your mind with the outside world because of those organs. Sau đó sự tương tác của tâm trí với thế giới bên ngoài bởi vì những giác quan đó. And then the feelings you have about that contact, that food is stinky, or that food smells good. Và trong những cảm xúc mà các bạn có về sự tương tác đó, thức ăn đó bốc mùi hôi, thức ăn đó mùi rất ngon. Actually, it should be I like that smell or I don't like that smell. Thật ra thì nó nên là tôi thích mùi đó hoặc tôi không thích mùi đó. So 4.5 of the links. Vì vậy nhân duyên 4,5 are the arrow which is thrown. Là mũi tên được phóng ra. We call in Tibetan they're called result links which are thrown. Trong tiếng Tây Tạng chúng được gọi là nhân duyên kết quả được bắn đi. Okay, one more small piece here. Được rồi, một phần nhỏ đây nữa. Now let's talk about link number 12. Bây giờ hãy nói về nhân duyên số 12. For $20. Thưởng $20. What's the technical name? Tên kỹ thuật của nó là gì? Yeah. Oh, sorry. Death with maybe aging. Cái chết có lẽ do tuổi già. $20. $20. My banker's over there. $20. Ngân hàng của tôi ở đằng kia kìa. $20 for your partner. $20 okay. Cho người yêu của bạn. Now we're talking about I'm sorry. I got distracted. Yeah, this link of death and maybe aging. Nhân duyên về cái chết này và có lẽ do tuổi già. That's another. We promised you one more production link, right? The car that came out of the factory. Đó là một nhân duyên sản phẩm khác. Chúng tôi đã hứa với các bạn về một nhân duyên sản phẩm nữa đúng chứ? Cái xe hơi được xuất xưởng. So that whole experience of getting old and dying. Vậy thì toàn bộ trải nghiệm của việc già đi và chết is a car which is produced in the factory of links 8, 9, and 10, which is the fat seed. Là một cái xe hơi được sản xuất trong nhà máy của những nhân duyên 8, 9 và 10, chính là hạt giống phình to.
Okay, that's the most boring class I gave you in this group, I think so. Đó là lớp học nhàm chán nhất mà tôi đã dạy các bạn trong kỳ này. Tôi nghĩ thế. And this is when my friends say, Geshe, can you teach something that we can really use? Và đây là khi các bạn tôi nói, Geshe, thầy có thể dạy điều gì đó mà chúng tôi thực sự có thể sử dụng được không? And I apologize that I don't always show you how to use it. Và tôi xin lỗi là tôi không thường hướng dẫn các bạn cách sử dụng nó. There's not one word of Dharma that you cannot use. Không có một từ nào về Pháp mà các bạn không thể sử dụng. And the older you get, the more you appreciate all the things that people have taught you, which I have many. Và các bạn càng lớn tuổi, các bạn sẽ càng trân trọng tất cả những điều mà mọi người đã dạy các bạn, điều mà tôi có rất nhiều. But because in these last 2 days of classes, nhưng bởi vì trong 2 ngày vừa qua của những lớp này, we talked about the sections of the wheel of life that kind of hang together. Chúng ta đã nói về các phần của bánh xe luân hồi mà chúng khá là liên kết với nhau. We are now in a position to answer an important question. Chúng ta hiện đang trong một phần để trả lời một câu hỏi quan trọng. How many lives are going on in one wheel, you know? Có bao nhiêu kiếp sống đang diễn ra trong một bánh xe luân hồi? Okay, and if you want to know that, và nếu các bạn muốn biết điều đó, come back for session 18. Hãy quay lại với phần 18. Thank you, Stanley, for translating so happily. Cảm ơn bạn, Stanley, vì đã phiên dịch một cách rất hạnh phúc.